Cách đây 1-2 video gì đấy thì có một bạn lên kênh của mình và nói là mình toàn dùng switch Akko Hayspring. Hiện tại thời điểm đó thì Akko đã ra 2 con switch silent mới, thì tại sao mình không làm? Thế mình cũng thực ra mình cũng hơi bất ngờ đấy, mình không biết. Sau khi mà bạn ấy nói thì mình đã rút kinh nghiệm ngay và mình đi mua luôn đấy, đôi 3 pack về đây để nghịch xem nó như nào. Cũng rất là may là chưa biết lắp vào đâu, vẫn cứ vứt switch ở đấy thôi, thì có một bạn nhắn tin cho mình nhờ lắp một chiếc bàn phím silent đấy, MG108B. Đây kit này, anh em nhìn xem kênh của mình thì cái này chắc là khá quen thuộc rồi. Mình cũng làm hết tất cả các bài, ví dụ như là đổ silicon rồi mod tab loop switch này nọ. Nói chung là mình sẽ muốn test 2 con switch này ở trên một cái kit mà nó đã được làm sao tối ưu cho cái việc là im lặng rồi. Đấy, thì thế nó mới tỏa sáng được, đúng không? Nếu như mà các bạn nhìn thấy ở đây thì mình cũng mod một ít stab. Đấy, chắc là nhiều bạn thì cũng thắc mắc là stab này sao không đi mua sừ một cái bộ nó tốt tốt đi, mất công mod làm gì. Đấy, mình vừa bandage ở đây cho chặt, xong mình lại còn cả hole ở trong nữa. Đối với mình quan điểm thì nếu mà stock nó ok mà vẫn làm cho nó tốt được thì cũng chả tội gì. Ở phía dưới này thì mình có đổ silicon làm sao để tiêu âm hết cỡ. Chủ yếu hôm nay là mình bàn về 2 con switch này. Cái thằng Penguin Silent này nó có cái lò xo giống những cái switch linear, nghĩa là nó những cái đoạn xoắn của nó thẳng đuột từ trên xuống dưới. Nhưng mà cái lò xo của Fairy Silent này nó lại hay nhá, ở giữa cái độ xoắn nó ít hơn, thế nên là nó cứng hơn. Còn ở trên với ở dưới thì xoắn lại nhiều hơn. Khi mà gõ cái lúc đầu thì nhẹ, bottom out khó hơn nhá. Với cả cái đoạn ở dưới ấy, nó sẽ có một cái lực nảy tốt hơn khi mà trả về, và khi gõ cũng cảm thấy êm tay hơn. Đấy là một cái điểm cộng mà Hayspring trước đây không có. Tuy nhiên cái điểm mà khác biệt nhất ấy, cái đệm cao su tân tiến hơn rất nhiều, vừa dày hơn này, tăng cái diện tích tiếp xúc hơn ngày trước rất là nhiều. Về độ silent là những cái quan trọng mà hai em switch này cần đạt được ấy, thì mình nghĩ là nó làm tốt hơn Hayspring ngày trước nhiều. Mình thấy cái đệm cao su của hai em này chẳng khác gì Boba. Nói toẹt mẹ ra là có khi là ăn cắp hay là copy thì không biết, nhưng mà khá là giống. Mà cái điểm đấy nó làm cho switch ngon hơn thì mình không chê. Về cấu tạo ở bên trong nó chẳng khác gì nhau cả. Nó chỉ khác đúng là cái chân stem của bản tắc tai thì nó có những cái khấc linear, khi mà gõ xuống thì cái hành trình nó đi rất là trơn, đúng không? Kể cả lúc xuống lúc lên. Còn tắc tai thì nó sẽ có một cái khấc. Cái điểm khấc này là cái điểm mà phím của bạn nhận lệnh. Ví dụ như gõ chữ A thì nó sẽ nhận lệnh là chữ A chẳng hạn. Bật lên lại là cái lúc mà mình thấy cái khấc đấy khá là rõ luôn. Nó dừng lại một điểm, tực tực. Đấy. Lúc gõ xuống thì cũng tực tực. Quan trọng nhất là thực tế như nào. Thì bây giờ mình sẽ lắp keycap vào đây. Cái bộ keycap này thì cũng không có gì đặc biệt, cũng chỉ là bóc từ một em MG108B khác ra thôi. Ở trên kênh thì mình cứ tiếp tục dùng những cái hàng bình dân này. Một điểm nữa về hai em switch này là khi được bán ra thì đã được factory loop rồi anh em nhé. Không phải là hand loop như là piano, nghĩa là có khoảng 10-20 cháu bé đói ăn đang ngồi loop switch, thì không phải. Đấy, mà nó là do máy móc tự loop vào. Khi mà mình đưa switch này cho em Thành trên kênh TikTok Thò Sờ Mánh để loop, thì mình mới nhận ra là tự nhiên nó thả một cái cục mỡ rất là cứng ở đấy, nó không hề được dàn đều ra. Khi mà mới đầu mình nghe thử ấy, nó vẫn khá là sạn. Như các bạn nghe ở đây, những em Fairy này đều là được loop hết rồi. Có một cái switch piano ở đây, kêu cũng bình thường thôi. Nhưng mà để nó lấy làm một cái mốc để anh em xem là cái độ silent của những tên kia so với em này. Trước khi sao test thì đúng rồi, mình còn một điều nữa. Trước giờ ấy thì cái mic này mình vẫn để ở đây. Như thế này ấy thì các bạn sẽ nghe được cái tiếng rõ nhất, và tất cả các loại tạp âm mọi thứ đều nghe được. Nhưng mà sau một thời gian làm vài video thì mình nhận ra là
thấy nó hơi bị bất công với cả bàn phím silent. Xem clip mình xong vẫn bảo là nó chưa được im lắm. Xong rồi lại gửi cho mình một cái clip TikTok bạn nào đấy kiểu gõ rất là nhẹ nhàng kiểu êm ấy, thế chả có một cái tiếng gì. Thế là làm cho mình thấy hơi chạnh lòng. Mặc dù kiểu tại vì mình cố gắng làm sao để mà ghi được hết tất cả những cái đúng sai ở trong âm thanh này cho anh em, nhưng mà cuối cùng thành ra là phím của mình nó lại chưa được silent lắm. Thì hôm nay đầu tiên mình sẽ thay đổi lại chuyện đấy. Đầu tiên là mình vẫn sẽ đặt gần đi, đúng không? Làm sao test silent là phải gõ mạnh lên anh em nhé, đừng có gõ kiểu êm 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 này, gõ mạnh lên. Đấy, giã mạnh lên. Thì đúng thực tế là cái khấc của Penguin này khá là mạnh đấy anh em, là ngang mấy em kiểu gọi gì nhỉ, Cherry Black ấy. Cherry Black là 60g đúng không? Cái này mà để mà gõ văn bản là ra mình nên lắp cái đội Penguin này sang bên này, chắc chắn là sẽ thích hơn. Những cái tác vụ bình thường thôi thì mình nghĩ Linear này nó đem lại cái sự im lặng sướng hơn. Đó. Anh em nào chơi game kiểu hay dã đấy, thì mình nghĩ là như này nó êm hơn, vợ bớt chửi. Rồi, thế tiếp theo, sao test tiếp theo là gì? Mình nghĩ là để đòi lại công bằng cho những em switch silent này và những cái mod silent của mình ấy, thì mình sẽ đặt mic này ở ngang tầm tai đi. Mic này là mình đã tăng hết gain rồi, nghĩa là nó còn thính hơn cả tai của anh em nữa. Cho nó hardcore, hy sinh vì YouTube. À, đau vãi. Thôi mình sẽ để như này nhá. Đó, để như này này. Hướng tai vào đây nghe tiếng. Rồi, đấy là tai mình nghe. Thì bây giờ mình nhận ra là còn một cái nhu cầu nữa. Phím im lặng đủ để vợ con không nghe thấy. Cái này mình không phải là chuyện đùa đâu nhá. Mình nghe thấy rất là nhiều người nhắn với mình, cứ cho là anh em ở trong một cái phòng khoảng 15 mét vuông đi, vợ nằm trên giường, bàn máy tính ở cuối giường đi. Mình sẽ để xa ra khoảng cỡ mét rưỡi nhá. Thì mình đang quay bàn phím để ở đây. Từ đây ra đây thì chỉ có một đoạn ngắn thôi, chắc được khoảng 1 mét. Đấy, máy vẫn đang chạy này. Nhưng mà mình sẽ để mic ở đây nhá. Đấy, lâu lâu gõ cái nút này cho anh em hiểu là tiếng bình thường nó như nào. Rồi, vậy là sau khi sound test xong thì anh em đã có cái cảm nhận. Mình thì mình nhận thấy là nếu như nói về em Fairy này, chắc chắn là một cái bản cải thiện rất là đáng tiền của Hayspring. Nó im lặng hơn Hayspring, gõ êm hơn. Thì nó cứng ở cái bước bottom out thì nó sẽ tạo ra là âm thanh bottom out lại không mạnh, không quá to. Thế mình thấy là em này được thiết kế, được suy nghĩ rất là cẩn thận làm sao để trở thành một con switch silent tốt. Penguin thì mình nghĩ nó là một cái làn gió mới của Akko. Không hẳn là một cái gì đấy sáng tạo hay đổi mới gì cả, tại vì thị trường thì cũng có switch silent tắc tai từ lâu rồi. Nhưng mà
Đối với Akko thì hình như bây giờ mới có lần đầu tiên. Đấy, theo mình cũng theo dõi Akko thì mình nghĩ là hình như lần đầu tiên của họ thì phải. Để mà nói về độ im lặng, nó sẽ không bằng những cái bản linear, nhưng mà gõ rất là sướng. Thế thì mình cũng không còn gì để mà chia sẻ thêm nữa. Đã đến lúc mà Haysping có thể đắp chiếu được rồi. Bây giờ mà định lắp bàn phím Silent ấy, thì mình khuyên các bạn là thử nghiên cứu hai em này. Akko thì nó vẫn nằm trong cái khoảng giá dễ chấp nhận hơn những cái dòng cao cấp khác. Còn một cái dòng thấp tiền hơn là mấy em Outemu Silent. Chắc là thời gian tới mình sẽ cố gắng mua thử vài bộ về. Nếu mà mình mua được hay không thì nó còn tùy vào tài chính. Đấy, tài chính thì nó còn tùy vào các bạn. Đấy, nhiều thì 5 switch. Đấy. Thôi thế thôi nhá. Hết video rồi. Xin chào, hẹn gặp lại. Tạm biệt, bye bye.